Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình là Hugo Dương. Để các bạn mới chưa biết, mình chuyên review và sẽ kinh nghiệm về cá cảnh, du lịch, đồ ăn và vân. Thì các bạn nhìn hai cái hồ của mình hai bên đây ha, cái hồ này của mình nhìn hết hồn luôn các bạn. Đó, mình nhìn cái hồ này của mình còn thấy hết hồn nữa mà. Cái nguyên nhân mà cái hồ này của mình á, nó mọc nó lên rêu xanh tảo nâu á, là bởi vì 2 tuần qua mình mở đèn full luôn các bạn, mở đèn 24/7 luôn, cộng với lại cái hồ này mình đặt gần ngay cái cửa chính của mình đó, thì buổi sáng là rất là mở cửa ra, rất là hay mở cửa nên là ánh nắng mặt trời nó chiếu trực tiếp vô đó, nên là cái hồ này của mình đó, gần như là nó lên rêu xanh với lại tảo nâu gần như kín hồ luôn, chỗ dày chỗ mỏng đó. Thì bây giờ mình sẽ bắt đầu mình xử lý hai cái hồ này đó. Hồ này mình sẽ xử lý cho nó sạch rêu và mình sẽ thay nước cái hồ bên đây, thì mình sẽ quay lại cái quá trình mình xử lý các bạn xem và chia sẻ một số cái kinh nghiệm của mình trong cái việc mà xử lý rêu xanh tảo nâu các bạn ha. I'm a baller, take a deep breath. I'm a shark, you 7 days a week. I'll be up all night, day and night, day and night. I'm a spend. I'm a baller, take a deep breath. I'm a shark, you 7 days a week. I'll be up all night, day and night, day and night. Mình sẽ xử lý cái hồ lớn trước, xong rồi mình sẽ qua xử lý cái hồ rêu sau các bạn ha. Tại vì hồ lớn mình sẽ làm nhanh hơn, còn hồ rêu thì mình sẽ cạo cái rêu ra nó mất thời gian hơn. Living life to the maximum. All day and night. All day and night. All day and night. Living life to the maximum. All day and night. All day and night. All day and night. I'll be up all night. Let me be your king, yes I could be your captain. Live a life of dreams and live a life of fashion. I'ma lift you up before I throw you out, cause you can live your life sitting down. I'm a king, I'm a boss, I'ma spend, let it cost. Let me live my life of bliss in the fast lane. I'ma be on top of the world, watch it happen. I'm a best man, I'm a baller, take a deep breath. I'm a shark, you 7 days a week. I'll be up all night, day and night, day and night. All day and night, all day and night. All day and night, living life to the maximum. Đó, sau khi mình đã rút được gần một nửa cái hồ này thì bây giờ mình đang rút xuống bể vệ sinh dưới lọc các bạn ha. Xong cái hồ này mình sẽ qua cái hồ này. Cái hồ này thì rất là nhanh thôi các bạn. Đó, tuy nó lớn nhưng mà mình không có mở đèn nhiều. Một ngày mình mở đèn chừng tầm khoảng 2 đến 3 tiếng thôi. Còn cái hồ này mình mở full luôn, thành ra là cộng thêm cái ánh nắng mặt trời nữa, thành ra là nó lên rêu trỏ tùm lum. Mình mới mở cửa nhà mình ra nên mình phải đeo khẩu trang vô, bởi vì nhiều khi không khí ô nhiễm các bạn. If I'm rude, let me live my life of bliss in the fast lane. I'ma be on top of the world, watch it happen. My life is dope. I wear fancy clothes. I'm a hella broke. I got hella flow. As I'm earning dope, I'ma bring the show. Anywhere I go, living life to the maximum. All day and night. All day and night. All day and night. Living life to the maximum. All day and night. All day and night. All day and night. I'll be up all night.
như vậy là mình đã thay nước tới cái mức này là mình đánh dấu là 50% hồ rồi các bạn. Đó thì bây giờ mình sẽ bắt đầu mình vô nước mới, mình châm này các chất. Cái hồ này mình thay nước nhanh thì nó cũng không có dơ lắm. Chủ yếu là mình vệ sinh cái lưới lọc và cái ngăn ở dưới đây thôi. Đó thì nó cũng không có dơ lắm mà ha. Thì cái hồ này của mình nó hiện tại là mình thấy nó đang phát triển hai loại, một cái là rêu xanh là bám ở thành hồ là chủ yếu, ở dưới đáy hồ là tảo nâu các bạn ha, và bên đây cũng có tảo nâu luôn nè. Đó, hai loại nó đang thi nhau nó phát triển trong cái hồ của mình, điều kiện nó quá thích hợp mà. Thì bây giờ mình sẽ bắt đầu mình rút bớt nước và mình sẽ vệ sinh cái hồ trước đã, rồi mình sẽ chia sẻ cái kinh nghiệm của mình để xử lý rêu xanh tảo nâu các bạn ha. Bây giờ thì mình sẽ bắt đầu hút nước ở bên cái hồ này ra và vệ sinh ở bên cái hồ này ha các bạn ha. Mình lấy hai cái tấm kiến ra trước. Để vệ sinh thì mình có một cái cây lau, một cái cây chùi hồ như thế này. Cái mặt này là một cái lớp giống như là cái lớp rửa chén vậy đó, còn cái mặt này là cái lớp mịn hơn thì mình sẽ chùi hồ bằng cái mặt này ha các bạn ha. Cái cây này thì nó bán ở tiệm cá có 20.000 à. Nếu mà khi mà nào mà các bạn xài mà dơ thì các bạn bỏ, không có cần phải giặt. Nếu mà dơ quá hay là nó bung ra thì các bạn bỏ thôi, mua cây mới. Ok. Ta-da! Đây các bạn, thì cái hồ mình đã chà sạch hết tất cả các mặt ở của cái thành hồ này các bạn ha. Đó thì cái hồ này của mình á là nó lên rêu rất là dày, có chỗ dày, có chỗ mỏng ha. Nó thành ra là mình chà nãy giờ rất là lâu, rất là mệt, bóp hết tay luôn các bạn. Đó, xong rồi bây giờ mình đang chăm nước lại và mình sẽ vô những cái chất cần thiết và mình sẽ chia sẻ với các bạn những gì mà mình đã từng trải qua cái hồ của cái hồ này. Đó thì đây mình không dám gọi đây là kinh nghiệm, thì đây cũng là lần đầu mà cái hồ của mình lên rêu vậy thôi, thì mình cũng sẽ chia sẻ với các bạn những cái gì mình biết. Ok, như vậy là mình đã hoàn tất vệ sinh xong cái hồ này, sạch rêu tảo rồi các bạn ha. Cũng còn đóng một ít ở trên cái máy lọc nhưng mà mình thấy nó không nhiều, với lại mình cũng làm biếng quá thành ra là mình không có vệ sinh trên cái máy bơm đó. Thì như ban đầu các bạn thấy là hai cái hồ này của mình
thì một bên là không có rêu tảo, một bên là nó đóng đầy hồ luôn. Đó thì trước khi mình bắt đầu cái câu chuyện á, thì mình muốn nói á, là mình là một cái người chơi thôi, mình thấy như thế nào thì mình nói như vậy, mình không phải là một cái người nghiên cứu sâu xa về những cái này và những cái thông tin của mình. Nếu mà mình có chia sẻ là một là đúc kết từ kinh nghiệm của mình, hai là mình tham khảo trên các tài liệu trên mạng, ba là mình hỏi là những cái anh em đi trước có kinh nghiệm. Đó thì muốn chia sẻ với các bạn như vậy. Thì cái nguyên nhân của cái hồ này tại sao mà nó lên rêu tảo mà cái hồ này nó lại không lên á, mình nghĩ có thể là nguyên nhân chính là cái hồ này mình mở đèn rất là nhiều, mình mở gần như là 24/7 luôn trong suốt liên tục 2 tuần. Còn cái hồ này á mình chỉ mở trong khoảng thời gian là một ngày khoảng 2 đến 3 tiếng đó các bạn. Có ngày mình khi mình không mở đèn nữa, mình cho ăn mình cũng không mở đèn luôn. Đó thì cái nguyên nhân là cái ánh sáng mạnh, cái ánh sáng đầy đủ đó, cộng theo với cái ánh sáng mặt trời thì nó sẽ làm cho cái rêu tảo nó nhanh phát triển cực nhanh luôn trong cái hồ của mình luôn. Các bạn có thể thấy là ở những cái hồ thủy sinh hay là những cái hồ bơm cá rầu hoặc là những cái hồ nuôi các con ngoài trời thì cái rêu tảo á, lúc nào cũng có hết, nó là chỉ là có ít hay là nhiều thôi các bạn ha. Ok, thì trong cái video clip này hai cái khái niệm mà rêu tảo á, thì mình sẽ tạm gọi chung là rêu tảo luôn, mình không có phân biệt hai khái niệm này ha. Thì vì đối với một số người á, rêu là rêu, tảo là tảo. Còn đối với một số người á, thì rêu tảo thì nó như nhau thôi, tùy theo cái cách mà mình gọi thôi. Ok ha các bạn ha. Ở cái hồ này á, hồi nãy các bạn thấy á, là rêu tảo á, nó có hai màu xanh với lại màu nâu nâu á. Thì lý do mà cái màu xanh á, là cái ánh sáng nó chiếu đủ mạnh, nó chiếu đủ tới cái nơi mà mọc đó, thành ra là nó lên đủ cái màu xanh. Còn cái nâu á, thì nó sẽ là không đủ sáng. Đó, nó vẫn có ánh sáng nhưng mà nó không đủ nên nó chỉ dừng lại ở cái màu nâu đó các bạn ha. Thì ở cái rêu tảo mà màu xanh đó, thì nó sẽ tốt cho nước hơn là cái màu nâu. Đó. Thì rêu tảo đó, mình nghĩ đa số anh em ở đây đều đã biết rồi. Đó, những anh em nào mới chơi cá hay là đã chơi cá lâu năm thì trong hồ của mình đều đã xuất hiện qua rêu tảo. Như các anh em biết á, là vào buổi tối thì cây nói chung và rêu tảo nói riêng á, thì nó sẽ lấy khí oxy và nó sẽ sản xuất ra CO2. Đó. Và khi mà rêu tảo mà nó mọc nhiều ở trong hồ của mình thì nó còn là nơi trú ngụ cho những cái loại vi khuẩn đó, vi sinh vật gây hại cho cá ha. Thì đầu tiên chúng ta phải tìm hiểu là tại sao rêu tảo nó lại mọc được ở trong cái hồ cá của mình. Đó thì rêu tảo phát triển được á, là nhờ hai yếu tố chính yếu tố chính thôi. Đó là một là ánh sáng và hai là dinh dưỡng. Thì nếu mà mình ngắt một trong hai cái yếu tố này thì cái rêu tảo nó sẽ không phát triển được, và nó hạn chế phát triển trong được cái hồ của mình ha các bạn ha. Ok, ở cái yếu tố thứ nhất á, đó là ánh sáng á, thì đối với những cái hồ mà ngoài trời các bạn, thì cái việc mà kiểm soát ánh sáng, kiểm soát cái ánh sáng mặt trời á, ánh sáng tự nhiên á, thì nó rất là khó. Đó thì mình chỉ còn cách là mình sẽ kiểm soát cái yếu tố thứ hai, đó là dinh dưỡng thôi. Thì một chút xíu nữa mình sẽ nói tới cái phần dinh dưỡng ha. Còn đối với những cái hồ ở trong nhà á, thì cái việc mà kiểm soát ánh sáng đó là có thể làm được ha các bạn ha. Thì các bạn chỉ cần thay đổi cái thói quen bật đèn ở trong hồ của mình, đó là các bạn hạn chế cái thời gian mở đèn lại. Ngoài ra thì các bạn có thể trang bị thêm những cái đèn UV cho cái hồ cá trong nhà. Thì ở những cái hồ cá trong nhà thì mình thấy là mình sử dụng đèn UV từ 5 đến 7W là mình thấy là ok rồi. Đó, như nhà mình cũng có một cái đèn UV đó, mình sử dụng ở trong cái ngăn lọc, là mình để cái ngăn đầu tiên. Đó thì mình cái đèn này hình như là mình nhớ 5W hay sao, mình không nhớ nữa, mua lâu quá rồi. Đó. Và những cái hãng mà đèn mà mình thấy là nhiều người sử dụng, đó là ví dụ như là 4D, Atman hay là Sobo, thì các bạn nên mua những cái đèn UV nào mà nó có cái hãng nhiều người dùng đã dùng qua rồi, thì mình tin tưởng được cái đèn nó sẽ ít bị hư, lâu bị hư hơn, và nó sẽ an toàn cho người dùng hơn ha các bạn ha. Đó, và một cái điều lưu ý nữa là khi mà các bạn mở đèn UV á, thì các bạn nên nếu mà các bạn đặt trong ngăn lọc á, thì các bạn nên dán băng keo đen, băng keo điện ở bên ngoài để mình che cái tia sáng đèn UV nó lọt ra bên ngoài, bởi vì nó sẽ làm hại đến con mắt của mình, nhất là nếu như mà nhà có các em nhỏ thì các bạn càng cần phải lưu ý cái vấn đề này hơn ha. Đó, cái ánh sáng UV nó rất là nguy hiểm. Ở cái yếu tố thứ hai á, đó là dinh dưỡng của rêu tảo. Thì ở trong cái hồ cá của mình á, rêu tảo nó phát triển được nhờ dinh dưỡng là mình thấy là có hai cái chất dinh dưỡng chính, đó là nitrat là NO3 và phosphat là BO4.
Đó thì hai cái chất này thì nó là cái nguồn dinh dưỡng chính cho rêu tảo. Nếu mà trong hồ các bạn nhiều cái chất này thì rêu tảo nó sẽ phát triển rất là mạnh. Và hai cái chất độc này cũng là hai cái chất độc gây hại cho những con cá của mình ở trong hồ. Nếu như mà cái nồng độ của chúng quá cao thì sẽ gây hại cho cá, và nặng nhất là sẽ dẫn tới chết cá. Bởi vậy cái việc loại bỏ chúng đi là rất là cần thiết ha các bạn. Nhưng mà chúng ta không thể loại bỏ hoàn toàn chúng được, bởi vì cái việc này rất là khó. Chúng ta chỉ có thể giảm thiểu đến một cái mức, có thể một cái mức an toàn thôi. Thì cái việc mà nhanh nhất để loại bỏ chúng là thay nước hồ. Thay nước hồ là nhanh nhất và dễ dàng nhất ha các bạn. Và cái lọc của mình nếu mà cái hiệu quả lọc nó càng cao thì nó cũng sẽ rất là giúp ích trong cái việc mà loại bỏ cái chất dinh dưỡng của rêu tảo đi. Nếu như mà chúng ta làm tốt hai cái điều này, có nghĩa là thay nước hồ và cái lọc mình tốt thì chúng ta cao lắm là mình chỉ giảm thiểu được khoảng 60-70% cái chất dinh dưỡng của rêu tảo thôi. Đó. Thì như vậy thì cái phần trăm còn lại chúng ta sẽ làm gì để chúng ta hạn chế cái chất dinh dưỡng của rêu tảo? Đó là chúng ta dùng chế phẩm ha các bạn ha, những cái thuốc bổ sung thêm trong hồ để hạn chế chất dinh dưỡng của rêu tảo. Thì cái chế phẩm mà mình nói ở đây là có hai loại. Một là cái chế phẩm là tăng cái hiệu quả của lọc, đó là vi sinh. Đó là tăng hiệu quả của lọc, đồng nghĩa với việc là cái lọc sẽ giảm thiểu những cái chất độc này giùm mình. Cái thứ hai nữa là cái chế phẩm mà tiêu diệt những cái bào tử của rêu tảo. Đó thì những cái chế phẩm này là đều bán trên thị trường, cũng như là những cái tiệm cá cảnh hay là những cái trang bán hàng online, Shopee hay Lazada này kia rất là nhiều. Đó, các bạn có thể tìm hiểu và các bạn có thể mua cho mình để mình hỗ trợ thêm trong cái việc mà diệt rêu tảo ở trong hồ các bạn ha. Thì trong cái video này mình cũng chia sẻ với các bạn đó những cái điều rất là đơn giản, mình có thể làm được thì mình nghĩ các bạn cũng có thể làm được, để mình hạn chế những cái yếu tố để nó là nguyên nhân để phát sinh rêu tảo ở trong hồ. Đó thì nếu như các bạn nào mà làm được những cái điều này thì mình nghĩ là cái việc mà kiểm soát rêu tảo nó sẽ không có khó lắm đâu các bạn. Mình là người chơi thôi, mình không phải là những cái người nghiên cứu về cao siêu này kia về kiến thức. Đó, mình làm những cái điều nó đơn giản và nó dễ làm. Đó thì các bạn nào mà đang bị rêu tảo hoành hành ở cái hồ ở trong nhà của mình thì các bạn hãy thử áp dụng những cái gì mà mình nói để xem là có hạn chế bớt không ha các bạn ha. Thì cái video này nó cũng tới đây là cũng ok rồi các bạn ha, nó cũng đầy đủ những cái mà mình cần cung cấp đến cho các bạn rồi. Đó thì mình xin tạm ngưng cái video tại đây. Bên dưới cái clip của mình có một cái nút đăng ký subscribe để các bạn, và một cái chuông bé bé xinh xinh. Nếu các bạn thích cái clip của mình, bấm vào cái nút đăng ký cũng như là cái chuông ủng hộ thêm cho mình động lực ra những cái video hay vụ cho các bạn nha. Mình là Hugo Dương, cảm ơn các bạn rất là nhiều. Bye bye.